Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Vậy là tập 5 đã phát sóng, mặc dù cảnh giao tranh chiếm thời lượng rất ít nhưng vẫn là mãn nhãn, cảm giác đánh đấm rất lực đúng không các bạn? Bởi vì tập này phim đã làm đúng theo nguyên tắc, thậm chí là có phần trực quan hơn cả nguyên tắc, khiến người xem dễ hình dung, nên tại video này chúng ta sẽ nói về những chi tiết mà không có hình ảnh cụ thể. Đầu tiên là tại sao Trần Bình An lại nhận được một chiếc lá hòe từ nhà họ Diêu. Vị Diêu sư phụ trong miệng của Trần Bình An nói ra là một lão nhân dạy luyện sứ ở một lò sứ tên Long Diêu. Ông ta rất coi trọng Lưu Tiện Dương, kỹ thuật nào cũng có thể dạy cho hắn, còn đối với Trần Bình An thì vị sư phụ già này luôn không bao giờ chỉ dạy bất cứ điều gì, kể cả là nói hay làm, hoàn toàn là Trần Bình An học theo Lưu Tiện Dương và tự luyện tập. Bản sự chân truyền mà Trần Bình An học theo Diêu lão là ăn đất, đúng là lấy đất cho vào miệng ăn để mà biết được tính chất của đất. Thế nhưng Trần Bình An vẫn rất là tôn kính vị sư phụ này, bất kể là lời nói nào của Diêu lão đầu nói với bất cứ ai thì Trần Bình An đều lắng nghe và nhớ kỹ. Thân phận thật sự của Diêu sư phụ là dược sư vương Phật của Lưu Ly Tịnh Thổ thuộc Thanh Liên Thiên Hạ. Ông đã ở đây nhiều năm không rõ mục đích là gì, nhưng ông biết kiếp nạn của Động Thiên này sắp đến nên đã mời Tề Tĩnh Xuân đi đến Thanh Liên Thiên Hạ để tránh tai kiếp này. Thế nhưng Tề Tĩnh Xuân đã quyết ý bảo vệ nơi đây nên vị vương Phật này cũng chỉ có thể rời đi nơi tai kiếp này. Cho nên hôm nay Tề tiên sinh có lời lại thêm là thỉnh cầu cho Trần Bình An nên mới có một chiếc lá họ Diêu rơi xuống. Cuối cùng của tập này là Tề tiên sinh đã nói dối Trần Bình An đến 2 lần để thuyết phục Tiểu Bình An nhận lấy cây châm ngọc. Lần đầu nói cây châm ngọc là phàm vật thì rõ ràng ai cũng nhận thấy rồi, một cây châm ngọc tinh xảo đẹp đẽ như thế kia muốn là vật bình thường cũng khó, chứ đừng nói gì là không phải tiên khí. Cho nên cây châm ngọc này chính là một tòa tiểu động thiên có thể chứa được người sống sinh hoạt ở trong đấy một thời gian tương đối dài. Tiếp theo, Tề tiên sinh lại nói dối mình cũng từng là thiếu niên nơi hẻm nhỏ như Trần Bình An để mong được đồng cảm. Đây là nói dối trắng trợn đấy. Văn Thành có 4 đệ tử lần lượt là Thủ Đồ Thôi Sảm, người đứng đầu các đệ tử, Nhị sư huynh Tả Hữu, sau này Thôi Sảm phản lại Văn Mạch thì Tả Hữu nhận là đại sư huynh, tam sư huynh Lưu Thập Lục, sinh linh viễn cổ, chuyên ăn giao long, đệ tử út Tề Tĩnh Xuân. Thủ Đồ Thôi Sảm là người Thôi gia, là thế gia lớn tại Trung Thổ Thần Châu, lắm tiền nhiều của nhưng vì trốn nhà ra đi thật xa, xong rồi bái lão Tú Tài làm sư phụ nên mỗi lần gửi tiền nhận tiền rất mất thời gian. Thêm nữa khi đấy lão Tú Tài chưa nổi tiếng nên Thôi gia mỗi lần gửi tiền cũng không nhiều. Đại sư huynh Tả Hữu đến học phí còn nợ lão Tú Tài nên không đáng nhắc tới. Tam sư huynh Lưu Thập Lục là một người cao lớn ngây ngô, là một cái thùng cơm, là nguồn tiêu tiền chỉ đứng sau lão Tú Tài. Cho nên là Văn Phong tứ bảo, bàn cờ, hộp cờ, quân cờ, sách vở các thứ đó, mỗi lần hết hoặc lão Tú Tài muốn mua là lại có 1001 cái lý do để xúi đệ tử nhỏ nhất là Tề Tĩnh Xuân đi mua. Thế nên ai là người nhiều tiền nhất Văn Mạch, ai là người lão Tú Tài cưng nhất Văn Mạch, ai được bênh được bao che nhất Văn Mạch, đó chính là Tề Tĩnh Xuân. Như vậy, trên đây là một số lý giải về những chi tiết gây khó hiểu trong tập 5 Kiếm Lai. Các bạn còn thắc mắc gì thì comment ý kiến dưới phần bình luận cho mình biết với nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.